Xin chào mọi người, chào mừng mọi người đã trở lại với sự có ích của Nam. Hôm nay thì chúng ta sẽ làm một cốt bánh vô cùng đơn giản thôi, chỉ cần bao gồm 4 nguyên liệu mà không đòi hỏi bất cứ một thứ gì như kiểu máy đánh trứng hay là lò nướng gì cả. Không phải rất là ngầu ư. Và đó là một chiếc bánh màu ghi xinh xắn và đẹp đẽ như thế này này. Đó là một chiếc bánh làm từ Oreo. Hãy cùng xem với Nam nhé. Đầu tiên thì chúng ta sẽ cần có Oreo. Thì đây là Oreo ở Nhật á, đắt vãi chưởng luôn á. Một gói có tầm 18 cái mà gần 40.000 một gói hộp á, đắt khủng khiếp. Thì cho công thức ngày hôm nay chúng ta sẽ cần 23 chiếc bánh Oreo có kem, tức là 46 chiếc bánh Oreo không có kem ấy. Đừng có học dốt toán như ông gấu nhá, mình đã liệt kê rất là chi tiết rồi đó. Sau đó thì chúng ta sẽ tiến hành tách bỏ cái phần kem ra. Thực chất thì mọi người có thể dùng luôn cái phần kem này cũng được. Cơ mà mình thấy khi mà nó rầm ra thì nhìn nó không được đẹp mắt lắm á, thế nên mình mới bỏ ra đó. Sau đó thì chúng ta sẽ đập vụn nó ra. Thực chất dễ hơn thì mọi người có thể cho nó vào trong một cái túi nhỏ và sau đó thì lăn á, thì nó sẽ dễ hơn. Còn mình lười. Tiếp theo là cho bột nở và sữa. Thì chắc mọi người cũng để ý là khi mà chúng ta ăn bánh quy, chúng ta thường có xu hướng là sẽ chấm vào sữa đúng không? Để làm cho bánh nó mềm hơn đó. Thì cái bánh này cũng hoạt động như thế thôi. Chuyện gì sẽ xảy ra nếu chúng ta đổ sữa vào trong vụn bánh quy? Cái bánh sẽ mềm ra và nó sẽ thành bánh như bình thường. Công thức này không phải là của mình nghĩ ra. Hôm trước thì mình đã tham khảo một số YouTuber khác như là No Oven Cookie and Baking thì đó ấy. Sau khi chúng ta đã hòa trộn xong thì mình sẽ chia ra làm 3 phần bằng nhau. Thì mình thấy thế này thì 3 cái phần nó sẽ bằng nhau hơn ấy. Khi mà chúng ta chả láng thì cũng không phải cắt nó ra thì có khả năng là sẽ không đều ấy. Nếu chia nó ra thành 3 phần ngay từ đầu thì nó sẽ dễ dàng hơn rất là nhiều. Đây cũng là cách mà mình thấy mọi người ở bên châu Âu mọi người hay làm á. Mọi người sẽ chia ra làm 3 phần bằng nhau ngay từ đầu luôn thì nó sẽ đảm bảo được là nó sẽ bằng nhau thay vì chúng ta cắt. Vì phần bột sau khi chia ra thì nó khá là mỏng và ít ấy, thì nên chúng ta chỉ cần hấp trong vòng 15 phút thôi là nó sẽ chín thôi. Khuôn mà mình sử dụng ngày hôm nay là khuôn 12cm và bạn sẽ còn thấy cái khuôn này rất dài. Vì mình nhận ra là nếu mình phải làm 15cm ấy thì mình sẽ không ăn hết mà sau đó còn tốn nhiều nguyên liệu ấy chứ. Vừa tốn tiền vừa béo, chả được tích sự gì cả. Và nhớ là sau khi mà chúng ta đã hấp bánh thì phải để cho bánh nguội hoàn toàn nhá. Cái quá trình nguội này thì sẽ mất khoảng 30 phút ạ. Và bởi vì trong bánh Oreo thì nó sẽ có bơ này, xong nó có thêm bột cacao, thế nên cái bánh thành phẩm của chúng ta sẽ rất là mềm và ẩm. Nó như kiểu là một cái bánh bơ á, nó không mềm, nó xốp được như kiểu bánh bông lan ở Việt Nam, cơ mà nó vẫn khá là mềm đó. Tiếp theo thì chúng ta sẽ làm phần kem. Cho phần kem hôm nay thì mình sử dụng topping cream. Ngược điểm duy nhất của topping cream là của mình thấy là kiểu hương vị nó không được ngon và nó có một cái mùi khá là khó chịu ấy, kiểu mùi hóa học hay cái mùi gì ấy. Cơ mà khi mà chúng ta pha trộn thêm một hương liệu nào đó, trong trường hợp ngày hôm nay thì mình cho thêm bột Oreo và cuối cùng thì nó thành kem Oreo ấy, thì topping cream là một loại kem hoàn hảo luôn. Vì nó có một cái độ đông cứng kiểu nó khá là khó chảy ấy, và nó cũng cứng hơn rất là nhiều, thế nên chúng ta sẽ dễ dàng để chà láng hơn so với cả kem tươi. Vì kem tươi thì nó ngậy hơn, cơ mà nó sẽ dễ chảy ấy. Mình thấy nó sẽ chảy khủng khiếp luôn. Và tiếp theo là đến trên mục chà láng. Mọi người hãy dừng một giây, bỏ cái mắt ra khỏi cái tay của mình. Và sau đó thì nhớ là trước khi mà chà láng kem thì chúng ta luôn luôn phải phết một cái lớp kiểu nước đường lên trên bánh nhá, thì bánh nó sẽ mềm hơn. Và ở đây thì mình có xài nốt cái phần kem còn lại vì mình thấy nó hơi phí á, nếu mà bỏ đi. Và sau đó thì chúng ta cứ chà láng kem thôi và cầu nguyện cho điều tốt đẹp nhất. Thực chất thì mình thấy ở cái bước này thì cái kem này cũng khá là dễ chà láng ấy, vì nó khá là mềm và mượt, cơ mà nó cũng không bị dễ chảy quá. Cơ mà điều này thì còn phụ thuộc vào cái độ nhuyễn của cái bột Oreo khi mà chúng ta bỏ vào nhá. Như mọi người thấy ở bước đầu tiên ấy, khi mà mình cho sữa để làm cốt bánh vào trong cái bột Oreo ấy, thì lúc đấy nó còn hơi vụn vụn. Cơ mà khi mà mình cho bột Oreo vào trong kem tươi thì mình đã cố gắng kiểu nghiền nhuyễn nó ra hết sức có thể ấy. Vì nếu mà khi mà chúng ta để cho cái Oreo còn kiểu cục to vào ấy thì nó sẽ kiểu có khả năng nó bị tắc ấy, xong nó phọt ra, rách luôn cả cái túi kem ấy. Và nhờ vào cái màu đen của Oreo mà chúng ta có một chiếc bánh kem màu ghi, màu của sự chết chóc và lạnh lùng, cái mà mình thích lắm ấy, kiểu nhìn nó cứ ngầu á. Mấy hôm nay thì mình cũng có tham khảo thêm một xíu về cách chà láng kem ấy, thì có thể thấy trong video là nó vẫn chưa hiệu quả lắm. Mọi người có thể tham khảo thêm một xíu ở trên Instagram Olive Studio. Đó chỉ là một tiệm làm bánh online thôi, cơ mà họ hay làm Instagram TV về kiểu quá trình làm bánh của họ ấy. Và mình thấy nó khá là hay và hữu ích.
kiểu nhìn nó cũng hay hay ấy. Xong rồi họ còn có rất là nhiều mẫu đẹp nữa. Quyết tâm của mình, kiểu mục tiêu phấn đấu của mình là ăn cắp được hết tất cả các mẫu đấy. Cho phần trang trí hôm nay thì chúng ta sẽ có rất nhiều ý tưởng thôi. Đầu tiên là chúng ta chỉ cần rắc một cái vòng tròn vụn Oreo lên trên này và cũng đủ xinh rồi, kiểu nhìn nó tối giản á. Sau đó thì viết thêm một cái chữ gì như kiểu chúc mừng sinh nhật ở bên trong ấy là đủ xinh rồi. Cơ mà tất nhiên thì một tựa đom bóng như mình thì làm sao mà chịu nổi sự đơn giản như thế được cơ chứ. Thế nên mình đã quyết định là sẽ dùng nốt cái phần kem còn lại và sau đó thì bắt lên. Không à, mình bắt kem nó hơi lệch lệch ấy. Sau cuối cùng mình có thêm một quyết định ngu si nữa, đó là mình kiểu đấy sự ngu si. Và như một biện pháp cuối cùng thì mình đã dùng bánh Oreo mini. Nhìn nó thì cũng xinh thôi cơ mà. Mọi người có thể tưởng tượng ra đúng không? Mình đã tốn gần 200.000 cho cái đống bánh Oreo này ấy. Nó không hề rẻ hơn xíu nào so với làm bánh bình thường đâu. Cơ mà mình thấy thì đây cũng là một cái bánh vô cùng đơn giản thôi ấy. Vì cũng như đã giới thiệu ở đầu thì nó chả cần một cái gì cả. Nó chả cần máy đánh trứng, nó cũng chả cần lò nướng luôn. Và nếu như bạn là một người đàn bà đực tiền thì bạn hoàn toàn có thể đánh tay ở cái bước đánh game ấy, và thế là hoàn thành chỉ tiêu luôn. Ở đó có một mẹo mà mình rút ra được là sau khi mà chúng ta phết game luôn thì chúng ta phải để cho bánh nghỉ ít nhất 1 đến 2 tiếng trong tủ mát nha, để mà nó có thể cho thời gian set game lại ấy. Không mà khi mà chúng ta cắt bánh luôn thì nó sẽ bị phọt game ra như thế này này. Đây là mình đã cố gắng ấn hết sức có thể để cho nó vào hình dạng đẹp đó. Và câu slogan của hôm nay thì có thể hơi nhạt nhẽo một xíu, đó là xoay bánh liếm kem chấm sữa. Bạn mong chờ một cái gì sâu sắc hơn nữa? Mình cũng thấy mà, nhưng mà không xảy ra rồi. Cảm ơn mọi người vì đã xem đến tít tận đây. Cái bánh này thì không chỉ áp dụng với bánh Oreo mà nó còn có thể áp dụng với tất cả các loại bánh quy khác. Thế nên bên cạnh số lượng bánh quy thì mình mới cho thêm cả phần gram vào nữa. Chúc mọi người thành công với cái bánh này nha, vì nó chả có cái gì để mà thất bại nữa ấy. Nếu như mọi người thất bại thì hãy tự kiểm điểm bản thân đi nha. Hẹn gặp lại mọi người trong các video tiếp theo nha. Bye bye.